con, cô xin tự giới thiệu với các con. Cô tên là Nguyễn Huyền Trang, giáo viên trường mầm non Thanh Lưu, huyện Thanh Liêm, tỉnh Hà Nam. Các con ơi, vì dịch Covid-19 mà cô và các con không thể cùng nhau đến trường. Cô rất là nhớ các con đấy. Và chắc rằng các con cũng nhớ cô và nhớ trường lắm phải không? Các con đã bao giờ nhìn thấy pháo hoa chưa nhỉ? Rất là đẹp phải không các con? Mà pháo hoa nở trong nước sẽ còn hấp dẫn và thú vị hơn rất nhiều đấy các con ạ. Bây giờ các con cùng cô khám phá nhé. Để làm được thí nghiệm này thì cô Trang đã chuẩn bị những nguyên vật liệu sau: một chai nước, một chai dầu ăn, viên sủi, màu nước và một chiếc ly đấy các con ạ. Bây giờ các con hãy cùng cô làm thí nghiệm này nhé. Đầu tiên cô sẽ đổ nước lọc vào trong ly. Tiếp theo cô sẽ đổ dầu ăn vào trong ly. Các con lưu ý nhé, trong quá trình các con đổ nước và dầu ăn vào trong ly thì các con hãy đổ từ từ và hết sức khéo léo để cho nước và dầu ăn không bị văng ra ngoài các con nhé. Nào, bây giờ các con cùng quan sát với cô xem thấy điều gì nào. Chúng mình thấy rằng là nước không có màu và dầu ăn có màu vàng phải không các con? Và điều đặc biệt hơn nữa là chúng mình thấy dầu ăn nổi trên mặt nước đấy các con ạ. Các con có biết vì sao không? Đó là vì dầu ăn nhẹ hơn nước nên khi chúng mình đổ vào trong nước, dầu ăn sẽ nổi lên trên mặt nước các con ạ. Các con thấy thú vị không nào? Tiếp theo là cô sẽ nhỏ vài giọt màu nước vào trong ly. Các con cùng quan sát nhé. Các con thấy ly nước của mình bây giờ có rất nhiều màu sắc không? Đẹp, rất đẹp phải không các con? Và cuối cùng cô Trang sẽ thả viên chủ vào trong ly nước. Các con cùng quan sát xem sẽ có hiện tượng gì xảy ra nhé. Các con quan sát thấy hiện tượng gì xảy ra nào? Đây chính là pháo hoa nở trong nước đấy con ạ. Rất đẹp và thú vị phải không nào? Trong thời gian nghỉ dịch ở nhà, các con có thể cùng với bố mẹ mình làm thí nghiệm pháo hoa nở trong nước để khám phá thế giới năng lượng nguyên chúng ta nhé. Sau khi làm xong thí nghiệm, các con nhớ là phải cất đồ dùng đúng nơi quy định các con nhé. Và đặc biệt là các con nhớ là phải thường xuyên rửa tay bằng xà phòng hoặc dung dịch sát khuẩn để giữ cho đôi tay chúng mình luôn sạch sẽ các con nhé. Và để phòng chống dịch Covid-19, các con nên hạn chế tiếp xúc đến những nơi đông người. Các con nhớ là phải đeo khẩu trang khi ra ngoài. Cô Trang chúc các con có những ngày nghỉ thật vui vẻ và an toàn.